sẽ tiếp tục làm một video sáng tạo bằng pin 500. Mình sẽ ghép một bộ bàn ghế màu sắc. Các bạn hãy cùng theo dõi video của mình nhé. Mình vừa ghép xong cái đế bàn, bây giờ sẽ đến cái mặt bàn. Tiếp theo sẽ là một cái ghế. Ghế màu xanh là cây. Tiếp theo là chiếc ghế màu hồng. Cuối cùng là chiếc ghế màu đỏ. Như vậy là mình đã vừa hoàn thành xong bộ bàn ghế bằng những viên bi sắc màu. Nếu các bạn thấy hay, hãy theo dõi những video tiếp theo của mình nhé. Cảm ơn các bạn.